Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Ở cuối tập trước, sau khi xử lý xong đám gia hỏa ở Sĩ Tử Cư thì Tần Mục liền đi đến hẻm hoa và bày sạp để chữa bệnh cứu người. Lúc này đây, danh tiếng tại kinh thành qua việc khám bệnh, đặc biệt là điều trị các bệnh phụ khoa khó chữa đã khiến hắn được cả quý nhân và quan lớn tìm đến. Trong quá trình hành nghề, Tần Mục cũng gặp phải những ca bệnh lạ do vu độc đến từ Man Địch Quốc. Loại độc này nhằm vào hồn phách nên thuốc thông thường không thể trị khỏi. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Tần Mục tuyên bố cho những chiến sĩ bị mắc căn bệnh này rằng hồn phách đã bị diệt thì không thể khôi phục lại được, nhưng hắn đã đưa cho người tướng sĩ một phương thuốc tên là Thuần Dương Luyện Trùng Đan, có khả năng khắc chế hồn trùng trong vu độc, dùng để cứu những người mới trúng độc. Những vị binh sĩ kia cảm tạ hắn và rời đi không lâu thì một cỗ kiệu quan sang trọng tiến vào Thính Vũ Các. Ngay sau đó, một ông lão mặc quan phục bước xuống, tự xưng là Nhạn đại nhân và khẩn khoản cầu cứu Tần Mục chữa bệnh cho một người trong gia đình. Thấy ông, Phó Khánh Duẫn cười nói: "Lâu rồi không thấy Nhạn đại nhân tới hẻm hoa đấy." Sắc mặt ông lão kia ửng đỏ, ho khan một tiếng rồi đáp: "Ta từng tới sao? Phó tỷ tỷ, ta không nhận ra ngươi, chớ có nói đùa." Nói rồi, ông vội quay qua phía Tần Mục khách khí nói: "Thần y, kính xin lên kiệu theo ta đi một lần, cứu mạng, thực sự cứu mạng." Tần Mục chần chờ một chút rồi đứng dậy tiến vào trong. Lúc này, Nhạn đại nhân mới tiết lộ, việc chính ông là người đã nói với hoàng đế rằng Tần Mục là thần y có thể chữa bệnh cho người kia, giúp Tần Mục thoát khỏi việc bị truy cứu về thân phận dân đại khư, dám tránh thoát thị kính tiến vào Duyên Khang. Ông tự tin tuyên bố, nếu không có câu nói này của ta, người cho rằng người có thể trở thành thái học sĩ. Tốt xấu gì thì sĩ tử thái học cũng là quan bát phẩm, hà có thể tùy tiện cho dân đại khư bị thần vứt bỏ lẫn vào Duyên Khang quốc ta sao? Đây chính là tội xúc phạm thần đấy. Ánh mắt Tần Mục lấp lóe, hắn khẽ than thở: "Nếu ta trị cho người kia không khỏi thì đầu của ta." Nhạn đại nhân cười đáp: "Không gánh nổi." Sắc mặt Tần Mục nghe vậy bỗng chốc tối sầm. Tiếp theo trên đường đi, vị đại nhân kia không ngừng dặn dò hắn phải cẩn thận vì người bệnh có thân phận cực kỳ cao quý. Nghe vậy, Tần Mục cười nói: "Liên quan đến tính mạng của ta và tương lai của Nhạn đại nhân, đương nhiên ta sẽ không làm càn." Nhạn đại nhân vui mừng tuyên bố: "Người biết là tốt rồi, cháu ta cũng ở Thái học viện, nhập học sớm hơn ngươi 2 năm, nếu ngươi chữa khỏi cho người kia, ta có thể để cho cháu ta chiếu cố ngươi một chút." Lời này vừa dứt, con báo Tần Mục đứng hình mất 5 giây, hắn đang suy nghĩ xem không biết trong những tên sĩ tử mà ta mới tẩn cho ngày hôm qua có cháu của lão hay không. Lát sau khi dừng kiệu, Tần Mục lập tức nhận ra đây là nội viện hoàng cung. Nhạn đại nhân dẫn hắn đi tới một đại viện, trong đó đa số là cung nữ cùng thái giám, còn có mấy vị thái y hầu hạ bên ngoài giường ngọc có rèm che ngăn cách. Thấy hắn xuất hiện, một vị thái y lên tiếng cả khịa: "Thần y hẻm hoa đến sao? Nhạn đại nhân, người cũng hồ đồ rồi, lại dám để cái tên xem bệnh cho gái lầu xanh đến xem bệnh cho thái hậu nương nương, đúng là gan to bằng trời." Nghe một lời này, Nhạn đại nhân xéo sắc đáp: "Lúc trước Tiêu thái y cũng nói như vậy, sau đó kết cục thì các ngươi cũng thấy rồi đấy." "Đúng rồi, Tân tiểu ca, quên nói cho ngươi, Tiêu thái y và mấy vị thái y này đều là tiên sinh ở Thái y thự trong Thái y điện của Thái học viện, tương lai là người dạy y thuật cho người đấy." Tần Mục khẽ không người hành lễ, nhưng mấy vị thái y kia lại tỏ vẻ khinh thường hắn, thế là hắn lại nhắc khéo vụ Tiêu thái y, khiến những người kia xanh mặt. Tiếp theo, hắn tiến lại gần để bắt mạch cho Thái hậu, cảm thấy chưa chắc chắn, Tần Mục liền mượn ngân châm của một vị thái y và dùng thần tiêu thiên nhãn để quan sát một giọt tinh huyết của bà. Tuy nhiên lúc này đây, tu vi của hắn chưa đủ để nhìn rõ bản chất của căn bệnh. Bởi thế, Tần Mục đã mượn nguyên khí từ Nhạn đại nhân để mở ra hết các tầng thần nhãn. Khi đã nhìn thấu, con báo Tần Mục bạo dạn vén rèm và chiếu thần quang vào Thái hậu. Lúc này đây, Thái hậu nương nương cũng không thể ngờ rằng hắn lại cả gan làm loạn như vậy. Lập tức, con ngươi của bà chiếu về phía hắn, ánh mắt tựa như sấm chớp giữa trời quang. Khi bốn mắt chạm nhau, thần quang trong mắt Tần Mục tản đi, hắn khẳng định Thái hậu bị trúng độc. Nghe vậy, Thái hậu lên tiếng nói: "Thân thể ai ra càng ngày càng yếu, thái y trong cung có người nói là bị bệnh, có người nói là trúng độc, không có kết luận rõ ràng, sao ngươi lại xác định là ai ra trúng độc?" Tần Mục tự tin đáp: "Loại độc trong cơ thể nương nương gọi là thiên cơ độc, đây là kỳ độc được luyện từ ngàn loại độc vật đan xen. Sau khi luyện thành, độc tính của thiên cơ độc thiên biến vạn hóa, hầu như không có thuốc nào chữa được, bất luận một loại thuốc giải nào đều sẽ làm cho độc tính xảy ra một loại biến hóa khác, khiến thuốc giải vô dụng. Số lần điều trị càng nhiều, độc tính càng ăn sâu, dằn vặt càng tàn nhẫn. Nương nương trúng độc đã lâu, may mắn là tu vi của nương nương thâm hậu. Hơn nữa, có vài thái y không có chữa bệnh cho nương nương mà là dùng linh đan diệu dược kéo dài tính mạng, bằng không hậu quả khó mà lường được." Tinh thần mấy vị thái y nghe vậy đều chấn động mạnh, liếc mắt nhìn nhau, im lặng không lên tiếng. Thấy thế, Thái hậu nghi vấn hỏi: "Mấy vị thái y có loại chất độc này sao?" Sư thái y liền khom người đáp: "Bẩm Thái hậu, có loại chất độc này, nghe nói loại độc này là do Ngọc Diện độc vương luyện, chỉ là chưa ai từng thấy, bởi vậy..." Nghe một lời này, Thái hậu nương nương thở dài nói: "Các ngươi thật sự không thể giải sao?" Trên mặt mấy vị thái y bất giác mang theo vẻ xấu hổ, ai nấy đều cúi đầu không hé răng nửa lời. Thấy vậy, Thái hậu nương nương chuyển ánh mắt lên người Tần Mục, bà cất giọng nói: "Tiểu thần y, ngươi thì sao?" Đến đây thì cũng hết tập 44 Mục Thần Ký. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để không bỏ lỡ những diễn biến hấp dẫn tiếp theo nha.
Nếu yêu thích, đừng quên cho mình một like và lời động viên dưới comment làm động lực các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!